Thế giới sục sôi với thêm một thông tin nóng nữa. Israel ném bom dồn dập vào thủ đô Sanaa của Yemen. Thực tế thì hai nước này không giáp nhau. Israel nằm ở phía đông của Địa Trung Hải, còn Yemen thì nằm ở cực nam của bán đảo Ả Rập. Giữa hai nước có khoảng cách gần 2.000 km đường bộ nếu đi vòng qua Ả Rập Xê Út và Jordan. Còn nếu tính đường biển thì Israel nằm ở phía bắc của Biển Đỏ, còn Yemen thì nằm ở phía nam của Biển Đỏ. Và tất nhiên, một lần nữa họ cũng chẳng giáp nhau. Hãy so sánh một chút về tương quan diện tích cũng như dân số. Israel có diện tích khoảng 22.000 km vuông, rất là nhỏ, chỉ tương đương với những tỉnh lớn của Việt Nam mà thôi. Dân số ước tính khoảng trên dưới 10 triệu người. Đây là một quốc gia nhỏ về diện tích nhưng có trình độ phát triển kinh tế, khoa học công nghệ rất cao. Thu nhập bình quân đầu người lúc nào cũng đứng top ở khu vực Trung Đông. Còn Yemen có diện tích hơn nửa triệu km vuông, lớn gấp hơn 20 lần Israel. Dân số của họ thì bằng khoảng 1/3 dân số Việt Nam, tức là khoảng 33 triệu người. Tuy diện tích rộng, Yemen lại là một trong những nước nghèo nhất tại khu vực Trung Đông. Vì sao Israel lại tấn công Yemen? Trước tiên hãy nói về tầm quan trọng của Yemen. Khi bạn bị ai đó tấn công, nghĩa là bạn đang có một thứ gì đó mà người ta quan tâm. Yemen, một đất nước nghe xa lạ và có lẽ người Việt Nam chỉ tiếp cận đến Yemen qua những tin tức chiến sự hoặc là một vài trận đấu mà đội tuyển Việt Nam gặp đội tuyển Yemen. Yemen nằm ở góc tít phía nam của bán đảo Ả Rập, tương đối xa xôi. Phía bắc thì giáp với Ả Rập Xê Út, gã khổng lồ dầu mỏ. Phía đông là Oman, còn phía nam là biển cả xanh thẳm. Nhưng cái làm Yemen nóng và được quan tâm ở đây không phải là cảnh đẹp mà là một eo biển. Eo biển có tên Bab al-Mandeb, một con đường biển rất là nhỏ, chỉ rộng khoảng 20 km, nối Biển Đỏ với Ấn Độ Dương. Mỗi ngày khoảng 10% dầu mỏ thế giới và 30 hàng hóa container toàn cầu đi qua đây. Nếu mà ai kiểm soát được Yemen thì có nghĩa là người đó có thể bóp cổ tuyến đường thương mại từ châu Âu sang châu Á. Chỉ cần chặn eo biển này lại, giá xăng dầu toàn cầu có thể tăng vọt, tàu hàng phải vòng qua châu Phi và tốn thêm cả tỷ đô la. Nước Yemen có thủ đô là thủ đô Sanaa. Thủ đô Sanaa trước đây thì đẹp như cổ tích. Nó nằm ở một cao nguyên cao trên 2.000 mét với những tòa nhà gạch nâu cổ kính, nhìn giống như một thành phố ở trên mây. Nhưng đừng để vẻ đẹp ấy đánh lừa. Yemen là nước nghèo bậc nhất khu vực Trung Đông. Dân số 33 triệu người thì phần lớn sống bằng nông nghiệp và chăn nuôi. Nhưng có một điều mà ít người nhắc đến, đó là phần lớn sống ở viện trợ. Cảng Hodeidat ở Biển Đỏ của Yemen chính là mạch máu của nước này. Nhưng cảng này chủ yếu là nơi nhận hàng cứu trợ và vũ khí lén lút đổ về Yemen, chứ buôn bán thì cũng chẳng có mấy. Địa lý của Yemen thì cũng không mấy tích cực và nó giống với những quốc gia khác tại khu vực Trung Đông. Có những sa mạc rộng mênh mông, có núi non hiểm trở, khiến quân đội dễ ẩn nấp nhưng mà lại khó kiểm soát. Chính vì vị trí vàng này của Yemen thì nước này đã trở thành sự quan tâm của nhiều quốc gia khác như là Mỹ, Iran, Ả Rập Xê Út và bây giờ là Israel. Nước này giống như một quân cờ quan trọng trong bàn cờ chiến lược mà mỗi nước đi đều có thể thay đổi cả thế giới. Giờ hãy đến chi tiết và lý do mà Israel tấn công Yemen. Israel tấn công Yemen vì Yemen không thân thiện với Israel. Nói một cách cụ thể, ở Yemen có một lực lượng gọi là Houthi. Hiện nay Houthi vẫn giữ vững quyền kiểm soát trên một vùng lãnh thổ rộng lớn của Yemen, nơi tập trung phần lớn dân số của nước này, bao gồm nhiều thành phố chiến lược và những tuyến đường huyết mạch. Trong khi đó, các lực lượng chính phủ và liên minh do Ả Rập Xê Út cùng với một số quốc gia khác hậu thuẫn chủ yếu nắm quyền ở miền Nam và miền Đông. Như vậy là Yemen đang có nội chiến và cuộc nội chiến kéo dài này đã khiến Yemen rơi vào khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng. Houthi thì vẫn là một trong những chủ đề chính quyết định cục diện chính trị, quân sự của đất nước Yemen. Houthi họ là ai? Houthi họ là những người Jadi. Người Jadi là một nhánh của Hồi giáo Shia sống ở miền Bắc Yemen và họ tin rằng mình là hậu duệ của nhà tiên tri Mohammed nên họ rất tự hào về gốc gác của mình. Đến cuối những năm 1990, có một người tên là Hussein al-Houthi đã đứng lên lãnh đạo phong trào chống lại chính phủ Yemen bởi vì cảm thấy họ bị đàn áp, nhất là khi Ả Rập Xê Út và Mỹ đưa tư tưởng của Wahhabi, một nhánh Sunni cực đoan, mà Sunni và Shia thì luôn đối đầu với nhau trong Hồi giáo. Và nhánh này thì được đưa tư tưởng vào Yemen thông qua trường học và truyền thông. Ông Hussein al-Houthi mới coi đây là xâm lược văn hóa. Đến năm 2004, Hussein al-Houthi bị quân đội Yemen giết, nhưng phong trào Houthi không chết mà còn bùng lên mạnh mẽ hơn với tên gọi là Houthi trong tên của ông này. Rồi đến năm 2011, mùa xuân Ả Rập đã lan đến Yemen,
dân chúng nổi dậy lật đổ Tổng thống Saleh, người cai trị suốt 33 năm. Lúc này Houthi đã nhân cơ hội liên minh với quân đội cũ của Saleh. Vào năm 2014, họ chiếm thủ đô Sanaa. Họ đã đuổi Tổng thống Hadi, người được phương Tây ủng hộ. Từ đây, Yemen chia thành hai phe. Houthi kiểm soát ở miền Bắc, còn chính phủ Hadi giữ miền Nam. Yemen trở thành địa ngục trần gian, còn Houthi thì nổi tiếng với khẩu hiệu chết cho Allah, nguyền rủa Israel và ủng hộ Palestine. Và ở đây, chúng ta có cầu nối giữa Houthi tại Yemen và Israel, đó chính là Palestine. Chuyện bắt đầu vào cuối năm 2023 khi Hamas, nhóm vũ trang Palestine, tấn công Israel. Israel đáp trả bằng chiến tranh Gaza. Houthi thì ủng hộ Palestine. Bởi vậy nên dù cách xa gần 2.000 km so với Israel, họ vẫn tuyên bố chúng tôi đứng về phía Palestine. Họ bắt đầu bắn tên lửa và drone từ Yemen nhắm vào Eilat, đây là thành phố cảng của Israel ở Biển Đỏ. Tại sao Houthi lại có lực để tấn công? Về bản chất thì Houthi không phải là một quân đội quốc gia chính quy như lực lượng của Israel, của Ả Rập Xê Út hay là của Mỹ. Họ chỉ khởi đầu là một nhóm vũ trang địa phương dựa vào sự tài trợ của một gia tộc. Tuy nhiên nhờ vào nhiều năm chiến tranh du kích với chính quyền trung ương Yemen và thời gian nội chiến thì Houthi đã nhanh chóng trở nên dạn dày kinh nghiệm, được xây dựng như một lực lượng bán quân sự có tổ chức, có kỷ luật, có khả năng chiến đấu khá cao. Houthi thậm chí còn làm điều chưa từng có, đó là chặn tàu hàng liên quan đến Israel ở Biển Đỏ, khiến cả thế giới sững sờ. Khi mà tàu container không thể đi qua Biển Đỏ thì sẽ phải đi vòng qua châu Phi. Giá vận chuyển như vậy sẽ tăng gấp khoảng 3 lần, giá dầu sẽ tăng vọt lên, thiệt hại kinh tế toàn cầu lên đến cả nghìn tỷ đô. Lúc này chúng ta thấy quyền lợi của Israel đã bị ảnh hưởng và Israel không chịu ngồi yên. Họ tung ra chiến dịch không kích liên hoàn vào Yemen. Tháng 8 năm 2025, trong một chiến dịch có tên là Lucky Drop, Israel đã dùng máy bay F-35 đánh thẳng vào Sanaa, thủ đô của Yemen. Đến tháng 9 của năm 2025 thì Israel đã phá sân bay quốc tế Sanaa, làm hư hỏng đường băng, nhà ga. Không chỉ vậy, cũng trong tháng này, Israel đã ném bom dồn dập vào trụ sở của kênh truyền hình Al-Masirat, đây là kênh truyền thông của Houthi, cũng như trại huấn luyện quân sự ở Sanaa. Như vậy là đã thấy rõ lý do mà Israel tấn công Yemen. Chúng ta có thể tổng kết lại như sau. Có 3 lý do chính. Lý do đầu tiên vì an ninh của Israel. Bởi vì lực lượng Houthi họ không chỉ hô khẩu hiệu mà thực sự đe dọa đến Israel. Drone và tên lửa của họ có thể bay ra 2.000 km nhắm vào cảng Eilat, nơi Israel nhập dầu mỏ. Và nếu Houthi chặn Biển Đỏ, kinh tế Israel sẽ bị tê liệt một phần. Israel không muốn Houthi làm như vậy nên họ đã quyết định đánh để mà phá vũ khí và phá căn cứ của đối phương. Lý do thứ hai đó là vì mối quan hệ giữa Israel và Iran. Tại sao lại có Iran ở đây? Bởi vì Houthi được Iran hậu thuẫn từ tiền, drone cho đến tên lửa. Iran dùng Houthi như một cánh tay nối dài để làm suy yếu Israel. Và Israel biết điều này nên họ đã đánh Yemen để khẳng định sức mạnh với Iran. Ngay trong chính nội bộ của Israel, Thủ tướng Israel đó là ông Netanyahu đang chịu áp lực lớn về chiến tranh Gaza kéo dài. Dân chúng biểu tình đòi ngừng bắn. Việc tấn công Houthi giúp ông ấy chứng minh Israel mạnh mẽ và không sợ kẻ thù. Còn Houthi, họ cũng có lợi khi đánh Israel. Mỗi quả tên lửa bắn đi là một tuyên ngôn với thế giới Hồi giáo. Họ là những chiến binh chống Israel. Điều này giúp Houthi tuyển mộ thêm người, nhận thêm viện trợ từ một số quốc gia và củng cố vị thế trong cuộc nội chiến ở Yemen. Nhưng cái giá phải trả là gì? Đất nước Yemen đang trở nên tan hoang hơn. Bom Israel đã phá hủy nhiều cơ sở và dân chúng thì lầm than. Ước tính 80% dân số Yemen đang sống nhờ cứu trợ. Thế giới thì cũng rất lo lắng. Nếu mà Biển Đỏ bị chặn, giá xăng sẽ tăng, hàng hóa khan hiếm và thế giới thì phải chịu ảnh hưởng. Cuộc chiến giữa Israel và Houthi giống như một ván cờ rất nguy hiểm. Houthi có thể tiếp tục bắn tên lửa nhưng họ không đủ sức mạnh để đánh bại Israel. Chắc chắn là như vậy. Israel thì muốn dạy cho Houthi một bài học nhưng đánh mãi cũng không giải quyết được gốc rễ vấn đề. Một số quốc gia có thể nhảy vào sâu hơn vì họ muốn bảo vệ Biển Đỏ. Nhưng nếu mà Iran tham chiến trực tiếp hoặc Hezbollah ở Liban nhập cuộc thì cả Trung Đông có thể bùng nổ thành chiến tranh thế giới thu nhỏ. Giữa tất cả những câu chuyện chính trị này thì những người khổ nhất luôn là người dân Yemen, những người vô tội bị kẹt trong chiến tranh. Bạn nghĩ sao? Houthi là những chiến binh anh hùng hay là những kẻ gây rối? Israel đúng hay sai khi mà tấn công Yemen? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên like, share và nhấn chuông để cập nhật những video mới từ bình luận viên Hải Thanh Story. Còn bây giờ xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.